Xin chào các bạn. Sau nhiều mức cấu hình PC Gaming được đưa ra để anh em game thủ chúng ta cùng tham khảo, thì cũng có rất nhiều ý kiến đề xuất với mình rằng tại sao AD lại không build cấu hình PC Workstation để các bạn đồ họa cùng được tham khảo vậy. Và còn rất nhiều bạn khác còn khá mơ hồ về định nghĩa máy chạm hay máy PC Workstation. Nên trong video lần này thì chúng ta hãy đi tìm hiểu lại định nghĩa thế nào là máy chạm Workstation và một cấu hình PC Workstation tham khảo có giá chỉ 26 triệu đồng với sự góp mặt của những cái tên khá quen thuộc, có tỷ lệ hiệu năng trên giá thành tốt nhất hiện nay. Đó là CPU Ryzen 7 1007X, các đồ họa Nvidia Quadro P600 và kit RAM Adata XPG 16GB 8GB X2 bớt 2133. Không để các bạn phải chờ lâu nữa, chúng ta hãy cùng nhau đi tìm hiểu cỗ máy này nhé. Đầu tiên, mình xin điểm lại khái niệm về máy chạm hay máy PC Workstation. Máy tính Workstation là máy tính sử dụng một cấu hình máy mạnh mẽ và có tốc độ xử lý cực nhanh nhằm để phục vụ cho các ứng dụng về khoa học, thiết kế đồ họa, làm máy chủ để kết nối với nhiều máy user khác. Những PC Workstation thì thường có đặc điểm nổi trội, đó là một CPU mạnh mẽ, đa nhân, đa luồng, có tốc độ xử lý cao để xử lý các tác vụ đa nhiệm theo nhu cầu công việc và tối ưu hóa cho các việc xử lý phức tạp như các bản vẽ thiết kế 3D, các mô phỏng thiết kế, vẽ và tạo ra các hình ảnh động. Điều này khiến Workstation là một cái tên không quá xa lạ với các bạn làm thiết kế đồ họa, thiết kế công trình, lập trình, quản lý server máy chủ hay chạy máy ảo. Tiếp đến thì mình xin giới thiệu đến các bạn là một cấu hình PC Workstation tham khảo với giá 26 triệu đồng cùng với các linh kiện đang có tỷ lệ hiệu năng trên giá thành tốt nhất hiện nay. Và tại sao mình lại dám khẳng định như vậy? Thì chúng ta hãy cùng đến với những đánh giá chi tiết cho từng linh kiện nhé. Trước hết, chúng ta hãy cùng xem qua cấu hình tham khảo nhé. Đầu tiên, mình muốn nói đến một sản phẩm đánh giá sự đổi mới của Nvidia là Quadro P600 để thay thế sức mạnh cho K620. Quadro P600 mang trong mình là kiến trúc Pascal với 384 nhân CUDA và bộ nhớ đệm lên đến 2GB, nên cho phép tạo ra các mô hình 2D và 3D phức tạp hơn, được linh hoạt hơn. Quadro P600 có bộ nhớ băng thông là 64GB trên giây, chứ không còn là 29GB trên giây như K620, và VRAM cũng được nâng cấp lên là DDR5 cho tốc độ xử lý nhanh hơn hẳn. Theo nhiều kết quả test thì Quadro P600 cho hiệu năng cao hơn hẳn tới 30 đến 50% so với K620, mà giá thành thì cao hơn K620 chỉ 100.000 đồng. Thật quá là một sự lựa chọn hoàn hảo phải không nào? Không chỉ thế, P600 còn hỗ trợ xuất ra tối đa là 4 màn hình có độ phân giải là 4K ở 60Hz với công nghệ HDR giúp làm tươi màu sắc, hay thậm chí là có thể lên tới độ phân giải tối đa là 5K 5180 x 2880. Tiếp đến là phần rất quan trọng cho một cỗ máy Workstation lần này, đó là CPU Ryzen 7 1700X, mang cho mình đó là cấu trúc Zen với 8 x 16 luồng, tốc độ cơ bản là 3,4 GHz, có thể up to đến 3,8 GHz và bộ nhớ đệm là 20M. Ở thời điểm hiện tại thì Ryzen cho tốc độ xử lý đa nhiệm tốt hơn 15 đến 20% so với dòng Core i cùng tầm giá của Intel. Kèm với công nghệ Infinity Fabric cho phép các thành phần trong CPU kết nối với nhau nhanh hơn và tạo thành một chuẩn chung. Cũng vì thế mà hẳn nhiều bạn chưa biết một điều rằng nếu bớt RAM càng cao thì hiệu năng của Ryzen và bộ máy của bạn sẽ càng tăng lên. Đó là điều quá tuyệt vời phải không nào? Tất nhiên, để kết hợp với công nghệ Infinity Fabric thì mình chọn cho mình đó là kit RAM Adata XPG 16GB 8GB X2 bớt 2133, chạy kênh đôi để tăng hiệu quả cũng như thêm màu sắc và xóa đi sự thô kệch cho chiếc PC Workstation của bạn. Về sự tin cậy, độ bền cũng như hiệu năng của RAM thì gần như được các hãng nhà sản xuất công nghệ tin dùng. Vừa qua, AMD cũng đưa ra bảng danh sách các hãng RAM được ưu tiên tương thích với Ryzen, thì Adata cũng là một trong những cái tên nổi bật trong rất nhiều nhà sản xuất và có thể hỗ trợ tối đa RAM Adata có bớt lên đến là 3000 MHz. Đặc biệt là bộ kit RAM đôi này có độ trễ vô cùng thấp là CL13, giúp hỗ trợ công nghệ XMP 2.0. Điều này giúp bạn ép sung bộ nhớ RAM đơn giản hơn rất nhiều. Để phù hợp với các linh kiện đã chọn ở trên thì mình chọn chiếc bo mạch chủ ASRock X370 Gaming K4 với tụ rắn chất lượng cao đến từ Nhật Bản và một kích thước ATX cung cấp đủ các cổng kết nối lẫn in-out cho hệ thống PC, thì ASRock X370 Gaming K4 là sự lựa chọn hợp lý nhất về giá thành cũng như hiệu năng. Còn về ổ cứng thì tùy mục đích sử dụng mà các bạn sẽ có những sự lựa chọn cho mình, các sự lựa chọn về loại ổ cứng và dung lượng khác nhau, cho nên mình sẽ để tùy chọn ở cấu hình này. Và phần test hiệu năng thì mình vẫn trang bị cho bộ cây này là một ổ HDD Toshiba 1TB 7200 IPM và một ổ SSD Kingston SV300 S37 120GB cho tốc độ truyền tải dữ liệu nhanh gấp 10 lần so với ổ cứng HDD có tốc độ vòng quay là 7200 IPM. Vì đây là một cỗ máy PC Workstation nên yêu cầu hệ thống tản nhiệt cũng phải thật tốt để duy trì hiệu năng của bộ máy. Do đó mà mình chọn thêm đó là tản nhiệt CPU DeepCool Gamma 400 giúp làm mát tối đa cho chiếc CPU Ryzen của chúng ta.
Kèm với đó thì mình chọn vỏ máy tính Vitra Sparta T50 là vỏ cây cho hệ thống PC này. Vitra Sparta T50 mang cho mình là một chiếc vỏ cây vừa cao to, đầy mạnh mẽ và rất thoáng. Thuộc dòng vỏ máy tính của Vitra đã có thương hiệu lớn trên thị trường hiện nay. Sparta T50 có trong mình đó là thiết kế theo form dáng Mid Tower. Tản nhiệt thì cực tốt với hai fan 12cm ở phía trước. Vitra Sparta T50 còn có thêm hai vị trí nóc và sau để có thể lắp thêm fan làm mát cho hệ thống PC này và kết hợp với gầm cao để tạo nên sự đối lưu nhiệt tốt cho hệ thống PC này. Cuối cùng là nguồn cấp. Với hệ thống PC cần làm việc cho thời gian dài thì mình chọn nguồn Kokusai VS600 600W 80 Plus để đảm bảo nguồn cấp cũng như tiết kiệm điện năng cho hệ thống PC này. Tổng giá trị của bộ cây PC Workstation này chỉ có giá là 26 triệu đồng. Và lưu ý giúp mình là giá trên được áp dụng là nguyên cây, chưa bao gồm ổ cứng các bạn nhé. Ngay sau đây sẽ là kết quả test render cho chiếc PC Workstation này. Một hệ thống PC Workstation quá hoàn hảo phải không nào? Còn bạn đánh giá thế nào về cỗ máy Workstation này? Liệu nó có thể đáp ứng được đầy đủ các nhu cầu làm việc của bạn hay chưa? Bạn có những ý kiến hay cách build khác tốt hơn ở cùng tầm giá? Hãy cùng chia sẻ với nhau tại phần comment phía dưới. Và đừng quên like và share cho video này nữa nhé.